cái chén xong rồi mà ta. Thôi, ủa đồ mình nhặt rồi mà ta, giờ mình muốn gì ta? Nhỏ này chắc là quẩn lắm rồi nè, giật cái khùng rồi nè. Thôi cầm tiền để shopping đi má. Nè, nhớ mang theo 2 triệu nha. Nhiều quá. Ủa mà lấy 2 triệu chi vậy? Cầm đi 2 triệu chi vậy? Đi ra ngoài đường đóng phạt cho người ta bắt tao đóng phạt chứ gì. Quẩn à, chịch nhà biết quẩn à. Lên nhánh develop rồi. 155 ấy. Không điều này của. Cái này đang 280 ghi đấy. Bút này.